Mến chào tất cả quý vị anh chị em. Hôm nay là cái đài phát thanh Vì Dân ở San Jose có cuộc phỏng vấn với lại ông giám sát viên quận hạt Santa Clara, ông De Catesis. Thì cái quận hạt đó là nó thuộc về cái thành phố San Jose luôn á. Thì ông có giải thích là mình có nhận 2 cái phiếu trong gia đình mình đó, 2 cái phiếu mà nó không có hợp pháp hợp lệ gì đó. Thì ông có giải thích, tuy nhiên những cái lời giải thích của ông thì hầu hết tất cả những người mà ở Mỹ lâu mà đi bầu cũng biết rồi, thì bầu đúng luật. Nhưng mà cái thắc mắc của mình là tại sao mà nó gửi những cái phiếu mà trong cả 40 năm nay nó không có gian lận, nó không có gửi lộn như vậy, mà bây giờ nó là gửi lộn như vậy. Thì ông giải thích thì mình cũng cảm ơn ông bỏ thời giờ để ông đến cái đài phát thanh Vì Dân để ông giải thích, và cảm ơn cô Hồng Vạn Ngọn Thu và cái anh Sam Hồ đã dịch ra trong cái chương trình hôm nay. Và cũng cảm ơn tất cả quý vị anh chị em đã lắng nghe. Và mình sẽ bỏ cái phần nói chuyện giữa ông KTC và ông trả lời đó. Thì cái phần đó chỉ nghe cái tiếng thôi ở phía bên kia, tại vì San Jose có gọi qua bằng cái đường dây điện thoại, chỉ thấy cái hình của mình thôi. Tuy nhiên cái tiếng của ông thì nó có nói ở trong cái video này. Và cảm ơn tất cả quý vị anh chị em. Đấy, đây là mình cũng đang mướn người và hướng dẫn để lấy bằng làm địa ốc hay là cho vay, chuyên viên cho vay, rồi buôn bán địa ốc, buôn bán các cơ sở thương mại. Đây là bên trong cái văn phòng của mình. Đây là những cái phần thưởng mà mình nghĩ từ năm 2000 những cái công ty. Đây là những cái dịch vụ của văn phòng mình có thể làm. Đây là cái tên của công ty mình sáng lập 2015. Hồi xưa mình làm cho những công ty Mỹ, và mình đại lý cũng như là chi nhánh cho cái công ty á. Giống như văn phòng mình là một cái chi nhánh của cái công ty của Mỹ. Rồi sau này là mình sáng lập ra luôn cái công ty của mình là 2015. Thì mình làm cái nghề này á là từ tháng 7 năm 2000, chỉ là trên 20 năm á. Dịch vụ của mình là buôn bán về địa ốc, nhà ở, cơ sở thương mại, các cái cơ sở mà buôn bán, rồi cho vay cho nhà ở toàn California về mua nhà để ở. Còn mà về commercial, về địa ốc, về thương mại, về cho vay thương mại thì mình vay đại diện các ngân hàng cho vay toàn nước Mỹ và kể cả một số nước ở của quốc tế ở bên ngoài nữa. Cái dịch vụ của văn phòng của mình là làm cho vay là những cái loan mà người ta bị trở ngại, giống như bị kéo nhà, tín dụng không được tốt, trả bill trễ, hoặc là để cho nhà băng kéo, hoặc là bán short sale. Thì những cái dịch vụ đó mà người nào mà mượn không được thì mình làm, mà văn phòng mình có thể làm được. Còn phần lợi phí thì quý vị có thể so sánh với lại những công ty khác. Và văn phòng mình không bao giờ lấy tiền trước cả, chỉ khi nào mà hoàn tất hồ sơ thì mới lấy tiền. Nhưng mà thường là cái tiền đó là của nhà băng nó trả cho văn phòng của mình. Người thành lập sáng lập công ty lên luôn á. Anh chị em nào mà thích là cái nghề mà tự do, làm nhiều tiền mà không có tốn thì giờ nhiều, thời giờ mình được xếp đặt thoải mái, thì mình liên lạc với mình 925 595 5605. Thì mình sẽ hướng dẫn cho lấy bằng. Khi quý vị lấy bằng mà nếu mà muốn làm ở công ty của mình thì mình sẽ trả lại tiền học lại cho quý vị. Còn quý vị muốn làm ở đâu cũng được. Còn quý vị nào muốn học về commercial, về cho vay, về thương mại đó, thì mình là cái người dạy ra cái lớp đó để đào tạo những người mà có bằng về địa ốc hoặc cho vay mà họ chưa có làm commercial về địa ốc thương mại cho vay thì mình sẽ huấn luyện. Thì các nơi tiểu bang khác về commercial, về địa ốc thương mại thì mình là cho vay toàn nước Mỹ đó. Và có anh chị em nào các tiểu bang khác muốn làm mà có bằng thì hợp tác có thể mở chi nhánh với công ty mình. Tham khảo về cái tiền lương hoặc cái quyền lợi thì cứ vô cái website của mình là My Realty and Loan. Đây là cái tên của cái công ty.
Quý vị cứ vô cái website này thì sẽ thấy mình là trả lương cho những cái người nhân viên như thế nào, những cái công ty mà nó hợp tác với mình thì mình trả lời trả như thế nào, đó là quyền lợi. Rồi, cảm ơn. Thưa Viên, may là trong cuộc sống thì chúng tôi có xem Hồ là một cái người em mà giúp phòng thường cũng như là translator, và em cũng là một người trong là ứng viên của cộng đồng người Việt Nam tại thành phố San Jose này. Then we also have Sam Ho. He helped me with the English. Let me ask you something from my this is what happened. Let me know. Okay. Okay. First, how you doing, Dave? Oh, I'm doing very well. Everything's going just fine, and I'm having a very good month of October so far. Thank you. Kính chào chị Hoàng Ngọc Thu, kính chào quý khán giả, và kính chào anh Mike cũng như là Dave và Daisy. Thank you very much for being on the show today. And so And in my, they would like to share about the vote. Right now, all the Vietnamese and all the country are all concerned about the vote. And something belongs to Contra Costa County from and he will share with me and with you. And Mike, can you talk about a little bit about what happened at your house? Dạ. Dạ. Mến chào Sam Hồ nha. Và kính chào tất cả quý vị khán thính giả của chương trình lắng nghe chương trình hôm nay. Thì cái chuyện xảy ra là tôi có bảo lãnh một gia đình 5 người từ Việt Nam qua, là đi đến Mỹ là ngày 28 tháng 2 2020. Nhưng mà là chưa 7 tháng mấy thôi thì cái cuộc bầu cử vừa qua đó, thì cái văn phòng bầu cử của Contra Costa có gửi cái phiếu để đi bầu tới cho cái người em vợ của tôi đó, là nó chưa bao giờ mà nộp cái đơn mà để xin đi bầu hoặc là bất cứ cái gì, tự nhiên gửi lại. Thì cái đó là tôi nhận bữa trước đó một ngày sau đó thì đứa con gái của tôi là nó 25 tuổi đó, thì nó cũng nhận được 2 cái phiếu đi bầu mà cùng một địa chỉ và cùng một cái tên. Thì cái phiếu đó là nó đi gửi đến từ cái văn phòng bầu cử của Contra Costa County ở Martinez, chứ không phải là một cái hội đoàn nào cả. Thành ra tôi rất là ngạc nhiên tại sao lại có cái chuyện đó xảy ra, từ xưa tới nay không có mà bây giờ lại xảy ra như vậy. Ok, bây giờ anh Mai tìm xem mình nói chuyện vấn đề. Hi Dave, maybe want me to help me to say something today to translate about that? Whatever you want to say, and then I can cover. You can cover. No, you do it. Sure. You listen. Dave, the question that Mike has is that he has had family members that came to the United States since February 28th of 2020, and he did sponsor 5 people to come over. So they've been here for only 7 months, but they have not, applied for any papers for the registration for voting. So they actually have not registered to vote or anything. They've just been here for 7 months from Vietnam. But for some reasons, in Contra Costa Martinez, they received, one of them received a ballot to vote. And then his daughter, who is 25 years old, received 2 ballots having the same name for her and the same address. So that's also in Contra Costa Martinez. So he's just questioning, why does that happen when they did not even register? They got the ballot as well as one of the family members got 2 ballots with the same name and same address. Can you elaborate on that? Yeah, I don't know why that's happening in Contra Costa County. I haven't heard any stories like that yet in Santa Clara County, but let me tell you why it should not be a problem as far as voter fraud, because in each county, including Contra Costa County and Santa Clara County, when the ballot comes in, you have to sign your name, as you know, on the envelope. And each one of those signatures is compared against the voter registration signature. So if the young person, or the person who came from Vietnam, obviously does not have a voter registration card because presumably they're not a citizen yet. So when that ballot comes through, they'll try to find that signature.
and then they'll realize there's no voter registration card, so they'll void that ballot. They will not count it. The same thing with the person who has two ballots. If they try to vote both of them, they're going to catch that, because each time they check the voter registration, they check the signature, and then they mark down that they checked the signature. So if they try to check the signature twice, they're going to realize two ballots came through. And the other problem with that, and I think everyone realizes, but you don't ever want to vote two ballots, because it is a crime to do so. And when they're checking the ballots like that, if they catch you, they will come after you. It is a crime. So there are safeguards in place to make sure that those votes are not counted. Thank you, Dave. Mời em xem. Dạ vâng, chị Hoàng Hồng Thu, chị rất là khiêm nhường để cho Sam giúp chị trong cái vấn đề này. Thực ra là Sam xin phép thay mặt chị cũng không dịch tí xíu, nhưng mà ý của ông Supervisor Dave Cortese nói khi trả lời với lại cái câu hỏi của anh Mike đó, thì ông ta nói rằng là cái chuyện mà nó xảy ra như vậy có lẽ nó không có thể xảy ra, nhưng mà nếu mà nó đã xảy ra đó thì ông không biết lý do gì. Tuy vậy một khi mà mình có cái phiếu bầu cử đó và mình phải ký tên trong cái ngoài cái việc thơ, khi mà mình gửi và mình nộp cái phiếu bầu cử của mình, thì cái bộ phận của cái County Registrar Office đó là tại Santa Clara County hoặc là tại Contra County, cả hai đó họ cái cách họ làm việc đó là khi mà họ nhận được cái ballot của mình thì họ sẽ so sánh cái chữ ký của mình ở trên cái vị thư đó với lại cái chữ ký khi mà mình điền, mình nộp vô voter registration hoặc là cái driver license. Hai cái tài liệu đó là họ so sánh. Nếu mà trường hợp mà chữ ký nó giống thì là ok, mà nếu nó không giống đó, là họ hủy bỏ cái phiếu đó. Hoặc là nếu mà trường hợp mà họ không thấy là có chữ ký ở trên cái tài liệu của họ, cái danh sách của những người cử tri đó, thì là họ sẽ loại nó ra, void nó. Còn trường hợp mà cái cô mà có hai phiếu bầu cử đó, mà nếu mà cô bầu cả hai phiếu luôn và ký hai chữ ký luôn đó, thì khi mà họ khám phá ra được cái đó nó trở thành một tội phạm, tại vì mình không có quyền bầu hai lần, cho nên bổn phận chúng ta là chỉ bầu một lần mặc dù mình nhận được hai cái. Cảm ơn Hình. Không phải chị chuyên nhìn đâu, mà chị cho thấy cái tuổi trẻ với Hình, chứ không phải là chị không có cái chuyên nhìn để mà thử cái tài năng luôn. Anh Đinh Mai có đồng ý, như có bằng lòng với cái giải thích của ông Đinh của tôi xin không anh Mai? Cái đó, cái nguyên tắc thì ai cũng biết rồi, cái đó là mình đương nhiên mình biết rồi, đúng là nguyên tắc, nhưng mà nó làm cái đó tôi nghĩ là nó có cái ý đồ chứ không phải là cái sai lầm mà nó làm đâu. Cái đó là cái tôi rất là kinh ngạc cái chuyện đó thôi. Còn cái nguyên tắc thì một người dân đi bầu cử bình thường cũng đã biết từ lâu rồi, thì cũng ông giải thích thì mình cũng đã biết rồi, mình cũng cảm ơn ổng chứ. Nhưng mà thật sự ra là tôi nghĩ cái đây là một cái mưu đồ chứ, ăn gian, chứ không có phải là cái chuyện mà lầm lẫn một cái chuyện vô lý như vậy. Okay. Dave, of course, now is the timing is really important from the voter, and they a lot of good thing, a lot of bad thing, a lot of bad news, a lot of things. So they're kind of concerned about the the problem. Can we catch it? But at Santa Clara County, as a supervisor, I'm sure you know what to do, and you know how to stop all the, like you said, the mixing mess on the voter, right? Yes. So what you advise on the, Mike just told me on negative side, of course he understands whatever you say, but now he don't believe on the, the system of the voting, until like cheating or miscalculating or whatever. So how you can convince us to believe in the voting system? Well, the voting system is essentially very simple. It's just one vote per person, and they double check that, as I just mentioned, by signature. They also check against other records, like citizenship record or death records, death certificates, things like that. So anytime they have a question, of course they don't check the other records if everything is simple and straightforward. If your ballot comes in and it's the only ballot that comes in under your name and the signature looks correct, then everything's simple at that point. But if there's any question whatsoever, they check that out very thoroughly. The reason sometimes people get two ballots, or they get a ballot
when they weren't supposed to is because sometimes names get on the voter registration roll in duplicate, or people move and their old address does not get changed. It does not get their old address does not come off the registration, and the ballot gets forwarded. Now they get two ballots, and the reason that happens isn't because the registrar of voters isn't paying attention, but they constantly every year sanitize or scrub those lists and remove the duplicates, remove people who are deceased. They remove anybody that's not supposed to be on there, and that's why they work all year round. A lot of people think the registrar of voters only works during election time. They work all year round, full time, because they have a lot of work to do. So sometimes a ballot will go out, or a ballot will go out late, or somebody won't get their ballot. But in the end, as long as you want to vote, any person that wants to vote is allowed to vote once, and they'll check and make sure that you only voted once. That's the main thing. Thank you. Thank you. They have 4 minutes on the air. But anyway, thank you for your information. Another thing is the voting. Will you recommend, we have a lot of convenience for the people who drop by the mail or can start voting now to all the counties. I'm not sure if Santa Clara do that or not. So will you recommend us to do the mail or come to the voting booth? And did Santa Clara County provide any convenient location easy for people to vote? Thank you. Yes, I always recommend that people vote by mail. Even if it's postmarked on election day, it's still counted. It's the easiest way to do it. And the second best thing to do is, if you want to drop your ballot off, there are ballot locations, drop-off points in various places around the county. And if you look inside your envelope that your ballot comes in, there's a long list of 100 voting centers that will be open on Halloween, October 31st, all day, November 1st, November 2nd, and November 3rd. 100 different locations. You can walk in, you can vote, drop your ballot off, you can ask questions. If you have an issue, like Mike was just having, you can ask questions. They'll clear it up for you. There are people there to help you. So there's plenty of ways to do it. There's no reason not to vote. And don't forget, if there's too many propositions or there's too many things for you to vote on, you don't have to vote on everything. I know one person that told me they were only voting on 4 things on the entire ballot. That's okay, but at least they vote. And that's what I would encourage everyone to do. Thank you, Dave. Could you say goodbye to the listener, please? We move on back. Yes. Thank you very much to all the listeners. Thank you for all your support. And thank you for giving me a little bit of time on the radio today. Thank you, Dave. Anh chị lại anh Right, Viên Mai, Dạ. anh Viên Mai ở trên đây thì cái lời mà của ông Dave Courtesy, ông là Supervisor County của Santa Clara. Cảm ơn anh đã trong cái chương trình này là đưa cái điều mà cho quý đồng hương, tức là những cái vote đã gửi một cái xác định như vậy. Và chắc chắn là ở trong cái chức vụ ở của county và của city họ phải nói điều tốt hay là cái điều mình phải làm theo cái luật. Như vậy thì mình cũng một phần nào mình cũng được nghe trực tiếp từ ông Dave Courtesy. Thì nghĩ rằng mình không có cần, tức là ông Dave nói là mình nó có những cái địa điểm cho mình tới bầu. Ông cá nhân của ông á thì ông cũng là yêu cầu mình đi bầu bỏ cái Cần Thơ hoặc những cái nơi cái địa điểm mà có 100 cái địa điểm tại quận hạt Santa Clara, và đồng thời những cái điều mà mình sẽ không vote tất cả những vote này vote kia, mình chỉ nếu là mình vote là được rồi, đó cái điều yêu cầu một đây không anh? Dạ, mình không cần phải vote tất cả những proposition hoặc là những cái gì mà mình không có rõ ở trong đó, nhưng mà mình nên để ý tất cả. Tuy rằng mình có quyền mình chỉ vote cho 2-3 phần hay là không có vấn đề rồi. Dạ. Anh Mai, anh có thể gửi lời chào đến quý khán giả, mình sẽ trở lại chương trình kỳ sau nhiều hơn không anh? Dạ, cảm ơn đài đã cho tôi cơ hội để mà nói những cái thắc mắc, hỏi cái thắc mắc. Và cảm ơn ông giám sát viên Dave Courtesy, và cảm ơn Sam Hồ, cảm ơn Hoàng Mộng Thu, và cảm ơn tất cả quý vị khán thính giả đã theo dõi chương trình hôm nay, và tạm biệt. Dạ, cảm ơn anh Mai.